gần gũi hơn, tình cảm hơn và trở nên sâu sắc hơn. Sống bao dung, độ lượng với người khác không chỉ giúp bạn làm đẹp bản thân mà còn giúp chúng ta có luôn nhiều mối quan hệ tốt đẹp. Chỉ khi trở nên cao quý, bạn mới dễ dàng được hưởng phúc lành. Ở đây cao quý không phải là bạn có bao nhiêu tiền bạc và địa vị cao đến đâu. Điều quan trọng là tính cách và phẩm chất cao quý mà bạn đang sở hữu ra sao. Người sống có lòng khoan dung thì lúc nào cũng tự do, tự tại. Đi đâu làm gì đều có thể hài hòa viên mãn. Khoan dung chính là biểu hiện của tâm đại thiện, tâm từ bi, có sức mạnh cảm hóa đất trời, nhân chi sơ, tính bản thiện. Con người sinh ra vốn có bản tính lương thiện, người khéo nuôi dưỡng bản tính thiện thì sẽ biết nhẫn nhịn. Người khéo nhẫn nhịn tức là khoan dung, hòa dung, độ lượng với người, chính là tạo phúc báo cho mình. Đó là lý do giáo lý nhà Phật nhận định rằng sống bao dung và độ lượng là một trong những đức tính của người có phúc vậy. Người biết bao dung sẽ luôn mang tấm lòng rộng lượng với mọi vật, mọi sự, mọi người. Lòng như biển cả, nhận nước từ trăm sông. Lòng như đất trời mùa xuân, tốt tươi cho vạn vật, thì đó chính là từ bi. Bao dung là một đức tính vô cùng đẹp mà những người có trái tim từ bi mới có được. Người có lòng bao dung thì khi sự tình trở nên căng thẳng, bế tắc thì họ sẽ biết quay đầu chuyển hướng, cũng khiến cho mối quan hệ căng thẳng trở nên gần gũi hơn. Con người sống ở trên đời đều chỉ biết tìm kiếm hạnh phúc ở nơi xa vời mà không hề hiểu hạnh phúc do chính mình tạo ra. Mỗi ngày bạn hãy tự dặn lòng mình rằng hãy bao dung hơn hôm qua, sống đơn giản và thanh khiết hơn hôm qua. Chắc chắn nhờ đó cuộc sống của bạn sẽ hạnh phúc muôn phần. Thứ ba là giữ tâm trong sạch, không ghen tị. Nhiều người thắc mắc phúc là gì? Phật dạy, điều đầu tiên để tạo nên phúc là phải có tâm hồn trong sạch, biết chấp nhận và cảm nhận hạnh phúc từ những điều nhỏ nhoi nhất trong cuộc sống này. Chính những người như vậy mới thực sự là người có phúc. Cuộc đời này là của bạn, sướng khổ ra sao là do bạn tự quyết định thôi. Do đó, bạn không thể ghen tị với phúc lành của người khác, bởi sự ghen tị cuối cùng sẽ chỉ thiêu đốt chính bạn mà thôi. Vì vậy trong đạo Phật, nếu chúng ta biết chuyển hóa ở thế gian này, đó là khi nhìn thấy sức mạnh, tài năng của người khác thì phải biết tán dương. Chỉ có công đức này chúng ta mới có thể bù đắp được những khuyết điểm của mình. Đây chính là mấu chốt để có được hạnh phúc. Không ai trên đời này sinh ra đã là hoàn hảo, nhưng nếu bạn cứ để sự ghen tị mãi trong lòng, có thể khiến cho bản thân bạn luôn mệt mỏi, bất bình, không một phút nào an yên. Ghen tị với người khác không bao giờ có thể giúp bạn tốt lên, mà chỉ làm tổn hại tới chính bạn mà thôi. Lòng ghen tị chỉ khiến cho bạn ngày càng sân si. Một khi bộc phát lòng ghen tị thì biến thành khẩu nghiệp, nói điều sai quấy với người khác. Nặng hơn là biến thành oán khí sân hận, hành động gây tổn hại tới người khác. Con người chúng ta hay mắc phải sai lầm này và có thể cảm thấy khó chịu với người khác trên nhiều phương diện khác nhau như tài năng, sắc đẹp, danh vọng, địa vị, tiền bạc, tình cảm, thậm chí là ganh tị nhau cả về con cái nữa. Lời Phật dạy, đáng thương nhất của đời người là tự ti. Bi ai lớn nhất của đời người đó là ghen tị. Phật dạy quả không sai. Đáng thương nhất là những kẻ tự ti, những người không đủ niềm tin vào cuộc sống, vào chính mình, những kẻ cứ hay ngờ vực khi được đối xử tốt, ghen tị khi thấy người khác sống tốt hơn mình. Bản thân họ cảm thấy mình không xứng đáng được đối xử tốt, hay chính vì mình không dám sống thật lòng với ai nên họ không dám sống trong cảm giác an toàn. Người ta có thể tìm được hạnh phúc từ những điều giản dị xung quanh mình, hoặc tự hài lòng với những gì mình đang có. Tại sao không cố gắng hết mình thay vì ghen tị với cái mà người khác đổ biết bao nhiêu mồ hôi và công sức để có được? Đức Phật cũng khẳng định rằng muốn tìm được hạnh phúc, muốn tìm được sự an lạc là ngay trong cuộc sống giữa đời thường này.
thì phải cần đến năng lực của sự tùy hỷ. Bởi cuộc đời là vô thường, chúng ta phải cùng yêu thương đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau còn không hết. Huống hồ là đố kỵ nhau để tạo ra thù hằn, thành oan gia đáy trụ, để phải luân hồi sinh tử mãi mà đọa đầy trà ăn oán với nhau. Phật dạy rằng khổ tâm lớn nhất của đời người là sự ganh ghét đố kỵ. Người có tâm ganh ghét, tật đố kỵ sẽ khổ sở dây dẳng trong lòng. Do đó người tháo chuông không ai khác, chính là người buộc chuông. Trong trường hợp này, chỉ có bạn mới giúp bạn mà thôi, mới khiến bản thân hạnh phúc hơn, an yên hơn, thanh tịnh hơn và thấy cuộc đời đẹp hơn. Thứ tư là sống biết đủ, không xa hoa lãng phí. Cuối cùng, sống biết đủ và không xa hoa lãng phí cũng là một đức tính cần có của những người có phúc vậy. Phước lành của con người đều đã được định đoạt. Nếu một người không biết tích đức, không biết tu phước, mà lại như nước trong bát, sớm muộn gì cũng sẽ cạn kiệt. Ngược lại, nếu ai biết trân quý phước lành thì sẽ được phước. Cuộc đời này vô thường, hạnh phúc đôi khi có giá trị, ít hay nhiều là do bản thân tự cảm nhận nó. Bản thân phải hiểu rằng không phải ngẫu nhiên mà mình lại được sinh ra là con của bố mẹ mình lại mang tên này và được sống ở đây, được yêu thương và cho đi yêu thương. Tất cả đều là duyên phận, đều có căn cơ hết. Nhưng có một thực tế là con người vốn dĩ không bao giờ biết tự hài lòng với những gì mình đang có, luôn có tư tưởng đứng núi này trong núi nọ, chẳng thể cảm nhận được hết hạnh phúc mình đang hưởng thụ. Dễ dàng để những điều đáng quý, đáng trân trọng bị vùi lấp với lớp màng mang tên ganh tị. Chỉ vì không buông bỏ được lòng tham cố hữu ấy, nên tai họa cứ ập đến là điều có tránh khỏi, khổ đau là lẽ đương nhiên. Đức Phật chỉ dạy rằng biết đủ là đủ. Người biết đủ là người giàu có nhất. Người biết đủ luôn cảm cũng không giữ nổi. Không lâu sau đó, Hoàng Thái Hậu bị mù mắt. Mỗi thầy thuốc giỏi nhất ở khắp nơi được mời đến, thế nhưng không ai đủ khả năng chữa khỏi cho bà. Lúc đó có một đạo sĩ
mình, bạn đã gieo nhân tốt cho những quả sau đây, được mọi người